Xin chào tất cả mọi người. Thì hôm nay Như sẽ làm một cái thử thách đó là slam trong. Thì Như thấy nhiều bạn làm slam trong đó, Như cũng làm rồi nhưng mà không biết nó sẽ như thế nào. Thì bây giờ Như sẽ thử thách làm và chờ đợi coi cái slam đó nó có thật sự là trong không nha. Thì bước đầu tiên Như có là cái này thì không phải Như hướng dẫn mà thử thách của Như tự đưa ra thôi nha. Thì đầu tiên là Như có hồ borax. Thì ở đây Như không cần nước cho nên nguyên liệu chỉ thế thôi, đồ khuấy và chén. Chúng ta cần bắt đầu làm thôi. Thì cái này thì Như có chỉ còn một chút hồi như thế này, cái trong như thế này thôi. Thì ở đây Như còn một keo trong Như đã mua ở trong nhà sách. Thì bây giờ Như lấy ra Như giật Như. Cái này thì nó không được thơm, nó có một cái mùi rất là lạ luôn nên Như dùng tạm thôi. Thì ở đây Như sẽ đổ borax ra. Thì borax thì Như đã chiết trong một cái chai xịt như thế này. Bây giờ Như đổ từ từ nha. Nó đã bắt đầu đông lại rồi, nhìn thấy không? Chiêu cái này thì nó không được trong cho lắm, như các bạn nhìn không rõ luôn. Nhìn như thấy không? Mấy các bạn thông cảm nha. Đánh đều ra. Cái này thì nó đã thành một cái hỗn hợp như thế này. Như bắt đầu lấy ra, trộn đều nó lại. Các bạn cứ thế mà trộn đều nha. Thì đây là cái hỗn hợp mà mình làm được. Thì bây giờ mình sẽ đợi 3 đến 4 ngày. Tạm biệt. Xin chào mọi người. Thì ở đây mình có cái slam trong mà đợt trước mình đã làm á. Thì bây giờ mình đã đợi cho nó khoảng 3-4 ngày. Thì bây giờ nó đã trong lại rồi nhưng mà không biết sao nữa. Ở đây nó có mấy cái giống như là cái gì á. Mọi người thấy không? Giống như cái gì á. Thì bây giờ mình sẽ chơi thử nha. Thích quá. Mọi người thấy nó giống như là nước luôn á. Đẹp quá à. Thì đây nó có mùi hột tí, nó không được trong trắng. Rất là ảo luôn. Cái mùi nó cũng không khó chịu cho lắm. Đảo à. Cái slam này nó không phải là giòn lắm, cho rất là thích luôn. Thì nếu các bạn nào mà thích thì hãy làm thử với mình nha. Thì bây giờ mình đã làm thành công rồi. Xin chào tất cả các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở các video sau.